Tại sao ở Trung Đông nhiều quốc gia vẫn còn vua, vẫn còn quốc vương, trong khi phần lớn thế giới đã khác rồi? Hiện tại có một số quốc gia ở Trung Đông vẫn duy trì chế độ quân chủ. Trước khi đi sâu vào lý do, hãy trả lời câu hỏi: có bao nhiêu nước ở Trung Đông vẫn còn vua? Theo định nghĩa phổ biến của khu vực Trung Đông, hiện tại có 7 quốc gia quân chủ hiện nay. Một là Ả Rập Xê Út với chế độ quân chủ tuyệt đối do nhà Saudi cai trị. Hai là Jordan với chế độ quân chủ lập hiến do nhà Hashemite lãnh đạo. Ba là Kuwait với chế độ quân chủ lập hiến do nhà Al-Sabah cai trị. 4 là Bahrain với chế độ quân chủ lập hiến do nhà Al Khalifa nắm quyền. 5 là Qatar với chế độ quân chủ tuyệt đối do nhà Al Thani cai trị. 6 là các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất mà chúng ta vẫn đang gọi là UAE, một liên bang gồm 7 tiểu vương quốc, mỗi nơi có một tiểu vương. Và 7 là Oman với chế độ quân chủ tuyệt đối do nhà Al Saud cai trị. Những quốc gia này nằm rải rác trên bản đồ Trung Đông từ bán đảo Ả Rập cho đến những khu vực khác. Địa lý của từng quốc gia đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì chế độ quân chủ và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu điều này ngay bây giờ với bình luận viên Hải Thành Story. Đây vẫn là Trung Đông, nhưng hãy bắt đầu bằng việc quay ngược thời gian về hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm trước. Trung Đông là cái nôi của các nền văn minh cổ đại, nơi các bộ lạc du mục và những gia đình quyền lực thống trị vùng đất của cát, của đá và của sự khô cằn. Khu vực Trung Đông chủ yếu là sa mạc khô cằn, với những nơi như là sa mạc Ả Rập, sa mạc Syria hay là Rub al-Khali, dịch ra có nghĩa là khu vực trống. Các tên khu vực trống cũng đã đủ nói lên, nó là một trong những sa mạc lớn bậc nhất trên thế giới. Trong môi trường này, các bộ lạc sống dựa vào những ốc đảo, có nghĩa là những nơi có nước, những nơi màu mỡ hiếm hoi trên sa mạc, dựa vào những tuyến thương mại và nguồn nước hiếm hoi tại đây. Những thủ lĩnh của các bộ lạc, tổ tiên của các quốc vương ngày nay đã xây dựng quyền lực bằng cách kiểm soát những tuyến đường buôn bán hương liệu, buôn bán vàng và tơ lụa qua bán đảo Ả Rập, nối liền châu Á, châu Phi và châu Âu. Những gia đình hoàng gia như là nhà Saudi ở Ả Rập Xê Út hay là nhà Hashemite ở Jordan đều bắt nguồn từ những thủ lĩnh bộ lạc này. Hay ở Qatar cũng vậy. Ví dụ ở Qatar, hoàng gia Al Thani chiếm đến 1/5 dân số của cả nước, tạo ra một mạng lưới khổng lồ. Qatar với diện tích chỉ hơn 11.000 km² cũng dễ dàng quản lý nhờ quy mô nhỏ và sự thống nhất bộ lạc. Hơn nữa ai cũng có dây mơ dễ má với hoàng gia Qatar. Hay ở Ả Rập Xê Út thì nhà Saudi đã thành lập Ả Rập Xê Út. Họ tận dụng địa lý của một cao nguyên trung tâm khó tiếp cận tại đất nước này để xây dựng những căn cứ quyền lực của mình. Năm 1932, Ả Rập Xê Út được thành lập và nhà Saudi hiện có hơn 15.000 thành viên kiểm soát mọi khía cạnh của đất nước, từ kinh tế, quân sự cho đến tất cả những khía cạnh khác. Địa lý một lần nữa lại định hình việc các quốc gia ở Trung Đông có vua chúa. Bán đảo Ả Rập với diện tích khoảng 3 triệu km² là một khu vực biệt lập bao quanh bởi Vịnh Ba Tư, bởi Biển Đỏ và Biển Ả Rập. Sự cô lập này giúp các bộ lạc và gia đình hoàng gia củng cố quyền lực mà không bị can thiệp từ bên ngoài trong nhiều thế kỷ. Đặc biệt là những thời xa xưa khi mà việc tiếp cận những khu vực như vậy quả thực là rất khó khăn. Những tuyến đường thương mại cổ đại như là con đường tơ lụa hay là con đường hương liệu cũng đặt những thủ lĩnh bộ lạc vào các vị trí trung tâm của kinh tế và chính trị. Ví dụ như ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, mỗi tiểu vương quốc như Abu Dhabi chúng ta đã quen hay là Dubai chúng ta đã quen sẽ được cai trị bởi một gia đình hoàng gia riêng. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất với đường bờ biển dài hơn 1.300 km dọc Vịnh Ba Tư đã giúp những tiểu vương này kiểm soát thương mại hàng hải từ ngọc trai thời xa xưa cho đến dầu mỏ ngày nay. Và bán đảo Ả Rập chính là trung tâm của các chế độ quân chủ, trung tâm của các bậc vua chúa. 6 trong số 7 quốc gia quân chủ tại khu vực Trung Đông, đó là Ả Rập Xê Út là 1, Kuwait là 2, Bahrain là 3, Qatar là 4, UAE là 5, Oman là 6, ngoại trừ Jordan, thì đều nằm trên bán đảo Ả Rập hoặc liên kết trực tiếp với bán đảo Ả Rập, nơi địa lý sa mạc và bờ biển tạo điều kiện cho các bộ lạc hình thành quyền lực tập trung và sau này chính là cội nguồn của các bậc vua chúa hiện nay. Lý do thứ hai khiến khu vực Trung Đông vẫn đang được cai trị bởi những bậc vua chúa, đó là câu chuyện của tôn giáo. Tôn giáo ở đây là gì? Đó chính là Hồi giáo. Hồi giáo là một công cụ mạnh mẽ giúp các quốc vương hợp pháp hóa quyền lực của mình. Ở Trung Đông, nơi hơn 90% dân số theo Hồi giáo, các hoàng gia thường gắn mình với giá trị của tôn giáo mang ý nghĩa thần thánh. Ví dụ nếu bạn là vua chẳng hạn mà bạn kiểm soát những thánh địa linh thiêng, bạn sẽ có sức mạnh vượt xa những quyền lực đơn thuần. Ở Ả Rập Xê Út, quốc vương tự xưng mình là người bảo vệ hai thánh địa
tức là thánh địa Mecca, nơi hàng triệu tín đồ Hồi giáo hành hương mỗi năm, và thánh địa Medina. Vị trí địa lý của Mecca và Medina không chỉ mang lại uy tín cho đạo Hồi mà còn tạo ra nguồn thu khổng lồ từ du lịch hành hương. Và nhà vua đứng ở vị trí này thì hoàn toàn có lý do để tồn tại. Ông ở đây để bảo vệ hai thánh địa và người dân không có lý do để phản đối. Hay như ở Jordan cũng liên quan đến Hồi giáo, nhà Hashemite tuyên bố mình là hậu duệ của nhà tiên tri Mohammed, mà Jordan cũng là một quốc gia có dân số theo đạo Hồi rất đông. Vua Abdullah đệ nhị cai trị từ Amman, một thành phố nằm ở ngã ba châu Á, châu Phi và châu Âu, khiến Jordan trở thành trung tâm giao thoa văn hóa và tôn giáo. Việc tự xưng là hậu duệ của nhà tiên tri Mohammed giúp nhà Hashemite duy trì lòng trung thành của người dân, dù Jordan không có nhiều tài nguyên dầu mỏ như các nước vùng vịnh. Có vua cũng là một cái hay ở khu vực Trung Đông, bởi vì có vua lại giúp cho khu vực này ổn định hơn. Đây vốn là một khu vực đầy bất ổn, có chiến tranh, có xung đột sắc tộc, có khủng bố, có cách mạng, và những quốc vương được xem là trụ cột của sự ổn định. Với các sa mạc rộng lớn, biên giới tự nhiên và vị trí chiến lược, những quốc gia có vua chúa thường tránh được sự hỗn loạn lan rộng. Ví dụ như là Jordan chẳng hạn. Jordan là một quốc gia có vua. Jordan nằm giữa Israel, Syria, Iraq, Ả Rập Xê Út, một vị trí địa lý rất nhạy cảm. Với hơn 50% dân số là người Palestine và cả những người tị nạn từ Syria, Jordan dễ rơi vào bất ổn. Nhưng vua Abdullah đệ nhị từ cung điện của mình đóng vai trò trung gian, giữ hòa bình giữa các nhóm dân tộc. Hay ở Ả Rập Xê Út thì nhà Saudi duy trì ổn định nhờ kiểm soát trữ lượng dầu mỏ lớn bậc nhất thế giới nằm dọc Vịnh Ba Tư. Dù có bất mãn từ những cộng đồng khác thì hoàng gia sẵn sàng dùng lực lượng an ninh và phúc lợi từ dầu mỏ, dùng tiền từ dầu mỏ để dập tắt những bất ổn. Và đây chính là lý do tiếp theo. Dầu mỏ, vàng đen cũng là yếu tố then chốt giúp các quốc gia ở Trung Đông, giúp các quốc vương ở khu vực Trung Đông duy trì quyền lực của mình. Hầu hết những quốc gia có vua chúa đều nằm trên bán đảo Ả Rập hoặc gần Vịnh Ba Tư. Mà nơi này có gì? Đây chính là nơi tập trung những mỏ dầu lớn bậc nhất trên thế giới. Bây giờ nếu nhà bạn có điều kiện, bạn có hàng tỷ đô la Mỹ từ dầu mỏ, hàng chục tỷ, thậm chí là hàng trăm tỷ đô la Mỹ từ dầu mỏ, bạn có thể xây trường học, xây bệnh viện, thậm chí là tặng tiền cho người dân. Người dân sẽ cảm thấy hài lòng và người dân không nổi dậy. Ở Qatar, thu nhập bình quân đầu người lúc nào cũng cao chót vót nhờ dầu mỏ và khí đốt. Và hoàng gia Qatar, hoàng gia Al Thani dùng tiền này để biến Doha thành một đô thị hiện đại, tổ chức World Cup 2022. Người dân lúc nào cũng cảm thấy hài lòng với những phúc lợi ấy. Hay như Ả Rập Xê Út, dầu mỏ được phát hiện từ những năm 1930. Nước này kiểm soát phần lớn trữ lượng dầu mỏ của thế giới, mang lại nguồn thu khổng lồ. Nhờ thế mà nhà Saudi cung cấp phúc lợi như là giáo dục miễn phí và trợ cấp nhà ở cho người dân. Người dân vì thế cũng không kêu ca gì. Hay ở Kuwait từng phát hàng nghìn đô la Mỹ cho mỗi người dân của mình vào năm 2011 để mà ngăn chặn biểu tình trong mùa xuân Ả Rập. Nhờ có gì? Nhờ có dầu mỏ thì mới có nhiều tiền như vậy. Và những ông vua ở khu vực Trung Đông muốn xuống ngai cũng không dễ, bởi vì có những cường quốc rất thích những ông vua này tiếp tục ngồi trên ngai. Các quốc vương ở Trung Đông không chỉ dựa vào dân chúng mà còn được những cường quốc như là Mỹ hỗ trợ. Bởi vì Trung Đông là một khu vực quá quan trọng với những cường quốc. Nó nằm ở ngã ba châu Á, châu Phi và châu Âu, kiểm soát những tuyến hàng hải quan trọng như eo biển Hormuz, nơi 20% dầu mỏ của thế giới đi qua. Mỹ cần gì? Mỹ cần sự ổn định, cần những quốc vương này tiếp tục ngồi ở đó để đảm bảo nguồn cung cấp dầu, ngăn khủng bố rồi là kiềm chế Iran. Đổi lại, Mỹ sẽ cung cấp vũ khí, cung cấp căn cứ quân sự và bảo vệ chính trị, bảo vệ vị thế của những quốc vương đó. Ví dụ, có khoảng 3.000 quân Mỹ đang đóng tại Ả Rập Xê Út và nước này cũng là khách hàng lớn nhất mua vũ khí từ Mỹ, với khoảng gần 80% nhập khẩu vũ khí từ Mỹ. Hay Bahrain có một vị trí ở Vịnh Ba Tư và đây là nơi Mỹ đặt hạm đội 5 hải quân Mỹ. Hoàng gia Al Khalifa nhận hỗ trợ không chỉ từ Mỹ mà của Ả Rập Xê Út, một quốc gia đồng minh với Mỹ. Cuối cùng, hãy dành riêng một phần để nói về địa lý, yếu tố định hình số phận của các chế độ quân chủ tại Trung Đông. Trung Đông là một khu vực đa dạng, từ sa mạc khô cằn cho đến bờ biển trù phú, từ núi cao cho đến sông ngòi dù là hiếm hoi. Những đặc điểm này không chỉ ảnh hưởng đến kinh tế mà còn củng cố quyền lực hoàng gia. Khu vực này có 60% diện tích là sa mạc. Nó tạo điều kiện cho sự biệt lập của những chế độ quân chủ duy trì quyền lực tập trung của mình. 7 quốc gia quân chủ: Ả Rập Xê Út là 1, Jordan là 2, Kuwait là 3, Bahrain là 4, Qatar là 5, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là 6 và Oman là 7. Đã tận dụng sa mạc, biển cả và vị trí chiến lược này để giữ ngai vàng qua hàng thế kỷ. Nhưng liệu những vương triều này có tồn tại mãi mãi? Với áp lực từ những người trẻ hơn, với yêu cầu từ người dân
Với nguy cơ cạn kiệt nguồn dầu mỏ khi thế giới chuyển sang năng lượng tái tạo, những quốc vương sẽ phải thích nghi để giữ ngai vàng của mình. Bạn nghĩ sao về chế độ quân chủ ở Trung Đông? Liệu họ sẽ tiếp tục cai trị trong 100 năm nữa không? Hay là một mùa xuân Ả Rập mới sẽ thay đổi tất cả? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu bạn thích video này, đừng quên nhấn like, subscribe và chia sẻ với bạn bè của mình. Cảm ơn đã xem. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo với Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành. Cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.